Một anh chàng không tin có ma nên dũng cảm đứng ra săn ma. Không ngờ trong một chuyến đi khó đỡ anh mang nguyên một con ma theo người ám cho vui. Trên đời có hai loại người, đó là người tin có ma thật và những người chưa bao giờ có vinh hạnh được gặp ma. Anh chàng nhân vật chính của chúng ta trong Summer of 58 là loại thứ hai. Tên cúng cơm của anh ta là Alex Morton và anh ta là một người hoàn toàn không tin chuyện ma quỷ. Alex cho rằng những câu chuyện ma là do con người tự bịa ra để giải thích cho những lỗi lầm của mình hoặc âm mưu ám hại người khác rồi ném đá giấu tay qua câu chuyện bịa. Rất khó chịu với những người từ sáng đến tối hoàn toàn bị huyễn hoặc bởi những câu chuyện ma quỷ rùng rợn. Alex quyết định trở thành một blogger săn ma. Anh ta đã hoạt động được một thời gian với phương pháp đơn giản và hấp dẫn nhất là đến những ngôi nhà bị đồn là có ma rồi ngủ lại đó vài hôm. Ban ngày anh sẽ ngủ, còn ban đêm anh sẽ thức dậy, dùng máy quay đi một lượt khắp mọi ngóc ngách tìm biểu hiện của ma quỷ. Với cách làm của mình, Alex đã chứng minh được hai căn nhà bị đồn có ma thực ra chẳng có gì cả. Để chiều lòng fan, khi được họ gợi ý hãy đến khám phá một địa điểm đặc biệt, đó là một ngôi nhà dạng trại hè ở tận nước Nga. Đi kèm theo đó là câu chuyện đầy rùng rợn đã xảy ra tại đây vào năm 1958. Người ta đã phát hiện tất cả mọi người bao gồm cả học sinh nghỉ hè và các giáo viên, quản lý trại đều biến mất, không để lại dấu vết gì. Thủ phạm được cho là một cậu bé trong nhóm học sinh nghỉ hè vì đồ đạc của các nạn nhân đều được phát hiện bị cất trong tủ riêng của cậu ta. Nhưng cậu bé này cũng mất tích cùng lúc với tất cả mọi người nên vụ án gần như đi vào ngõ cụt. Từ đây, nhiều câu chuyện ma quỷ được người dân địa phương kể lại như những linh hồn của nạn nhân ám vào căn nhà, những bóng trắng, tiếng bước chân, hiện tượng lạ liên tục xảy ra bên trong khu nhà này. Cuối cùng, những người có liên quan đã quyết định dùng ván gỗ đóng chặt ngôi nhà rồi bỏ hoang cả khu đất này không cho bất kỳ ai tiếp cận. Mùa hè năm 2008, đúng 50 năm sau thảm họa trại hè, Alex đáp chuyến bay tới Nga và xách hành lý đi vào ngôi nhà bị ma ám. Đúng theo cách làm quen thuộc của mình, anh chuẩn bị thức ăn, camera, túi ngủ để có thể sống vài ngày bên trong nhà. Sau khi mọi thứ chuẩn bị xong, anh quay ra dùng ván đóng chặt cửa ra vào từ bên trong như một lời tuyên bố chắc nịch rằng mình sẽ không rời đi cho đến khi chứng minh được câu chuyện ma quỷ tại đây là một trò đồn đãi nhảm nhí nữa. Trời vẫn còn sáng, Alex tranh thủ cầm camera đi một vòng kiểm tra tình hình của khu nhà. Anh bắt gặp một tờ báo, nhưng nó toàn tiếng Nga nên không đọc được. Cũng may lúc trước anh có làm công tác dịch thuật nên có ít vốn liếng để tiếp cận thứ ngôn ngữ khó nhằn này. Anh liền lấy quyển từ điển Nga anh mang theo sẵn, và thế là mất chút thời gian, nhưng căn bản vẫn hiểu được các ghi chép nói gì. Tờ báo cũ rơi gần cửa chính cho biết rằng trại hè này tên là Yunos, mở năm 1955 với giám đốc là bà Maria Anatolievna. Biến cố của tòa nhà xảy ra và mọi nghi vấn đổ dồn vào cậu bé tên Yakov, một thành viên sống trong trại hè này. Đồ đạc của những người khác được tìm thấy trong tủ của cậu, nhưng tung tích của cậu bé cũng không thể xác định. Alex kiểm tra tủ điện thì thấy hệ thống điện có vẻ vẫn còn hoạt động, nó chỉ bị thiếu mất một cầu chì. Nếu anh ta tìm được một cầu chì thay thế, sẽ có thể bật lại hệ thống điện của tòa nhà này. Cuối căn phòng có vẻ giống nhà bếp là một nhà vệ sinh. Mặc dù bị đóng ván kính nhưng do không có cửa chặn nên Alex có thể dễ dàng tháo các tấm ván để mở lối đi. Bên trong nhà vệ sinh là một tấm ảnh kỷ niệm của trại hè còn lưu lại, kèm theo đó là một mảnh giấy ghi lại câu chuyện về một bé gái sợ nước bị bạn bè bắt nạt. Cô gái sau đó mất tích một thời gian rồi trở về trả thù tất cả những kẻ đã trêu chọc mình ngày xưa. Một tiếng chim đập cánh dồn dập đã khiến Alex giật mình. Bên trong bồn cầu vẫn còn xác của một con quạ. Có vẻ bọn chúng tìm đến đây vì lý do gì đó. Ngoài nhà vệ sinh, phòng bếp còn thông đến một hành lang khá tối với một chiếc tủ đựng đồ chơi. Phía trên nóc tủ là hai chú mèo đang nghỉ ngơi rất thảnh thơi. Có lẽ đây là hành lang chung của khu nhà, vì dọc hành lang có dãy tủ đựng vật dụng ghi tên từng người. Hai căn phòng ở hành lang này đều bị đóng chặt và có cửa chặn nên không thể phá thông được như cửa nhà vệ sinh. Cuối hành lang còn sót lại tờ báo cũ. Thông tin trên đó nói rằng cuối mùa hè các bậc phụ huynh không thể liên lạc được với con của mình nên đã tìm đến trường. Họ phát hiện ra trường hoàn toàn trống rỗng, không còn một ai ở đây. Tất cả mọi nỗ lực tìm kiếm với sự giúp đỡ của dân địa phương đều không mang lại kết quả. Quay lại nhà vệ sinh, Alex cảm thấy kinh ngạc khi từ đâu xuất hiện một chú thỏ bông đứng hiên ngang ngay trên cửa sổ. Lần trước anh vào đây trên cửa sổ hoàn toàn không có gì. Làm sao chú thỏ bông này lại bỗng dưng xuất hiện được? Hơn nữa, mắt của chú được thêu bằng loại chỉ đặc biệt khiến nó phát sáng trong bóng tối. Lúc này, phía hành lang có tiếng mèo kêu và đổ vỡ. Alex quay lại chỗ các chú mèo thì thấy một chiếc hộp bị rơi ra. Bên trong là một số nến cũ.
anh liền nhặt lấy để sử dụng vào buổi tối. Tuy nhiên, Alex lần nữa giật mình vì thấy chú thỏ bông quen thuộc đang đứng phía sau cánh cửa tủ đang dựng trên tường. Quay lại kiểm tra phòng tắm, anh không thấy chú thỏ bông trên cửa sổ đâu nữa. Không lẽ nó đã tự di chuyển? Trời bắt đầu tối và Alex quyết định ngủ một giấc để chuẩn bị cho đêm trải nghiệm đầu tiên. Đêm đầu tiên. Alex tỉnh dậy vào giữa đêm. Những ngọn nến chỗ túi ngủ do anh thắp lúc đầu đã giúp soi sáng một phần căn phòng tối tăm. Để bắt đầu khám phá, anh cầm lấy chiếc máy quay và mở chế độ ghi hình vào đêm. Nó tỏ ra khá hữu ích trong tình trạng thiếu sáng của căn nhà ở thời điểm hiện tại. Trong nhà vệ sinh có thêm mấy con quạ chết không biết từ đâu ra. Trên cửa sổ thì ai đó đã gắn lên một tấm hình cụ già như muốn nhắn gửi điều gì. Alex liền mở cửa và đi vào hành lang bên trong. Chú thỏ bông giờ lại nằm gục mặt trên ghế chứ không nấp sau cánh cửa nữa. Xung quanh anh cứ văng vẳng tiếng ầm ẹp của ván sàn và bước chân thì vang vọng từ đâu đó. Cứ như có ai đó cùng sống tại căn nhà này với anh vậy. Hai chiếc mặt nạ chống hơi độc được ai đó mắc trong hành lang và trong phòng bếp giờ đây thực sự đáng sợ vì khi hiện ra từ xa trông như khuôn mặt ai đó đang ẩn hiện. Cửa ra ngoài phòng bếp bất ngờ bị đóng chặt. Con thỏ bông một lần nữa di chuyển về phía sau cánh cửa kèm theo nhiều tiếng động lạ xung quanh, cứ như cố chứng minh rằng Alex đã sai khi tin rằng không có ma. Khi đang lần mò tìm cách mở cửa thì camera bỗng nhòe đi như vừa bị thứ gì đó làm nhiễu. Có tiếng điện thoại treo ở phòng bếp, cửa cũng tự động được mở như mời gọi anh ra nghe điện thoại. Khi bước đến chỗ ngủ của mình với những cây nến thì Alex chết sững khi nhìn thấy một bé gái tóc vàng đang ngồi thảnh thơi nhìn những ngọn nến. Được vài giây thì cô bé bất ngờ vội tắt nến. Mọi thứ trở nên tối om và có tiếng bước chân ai đó chạy đến gần Alex. Anh bị ai đó quật trúng một phát rồi sau đó không biết gì nữa. Ánh nắng chiếu qua cửa sổ căn phòng khiến nó sáng rõ hơn. Anh nhận ra đây là một trong hai căn phòng đã bị khóa trong hành lang. Không hiểu sao anh lại vào được chỗ này. Nhìn quanh thì đây có vẻ là phòng ngủ cho các học sinh trại hè. Có nhiều giường tầng cùng với các vật dụng nằm la liệt trong phòng. Alex nhanh chóng trấn tĩnh và quay ra tìm camera của mình. Anh đi nhanh ra hành lang thì nhận ra căn phòng đối diện cũng đã được mở, nhưng bên trong là xác của một con vật gì đó đang bị ruồi bu đen kịt, trông rất kinh khủng. Alex đi ra nhà bếp thì gặp chiếc camera cùng quyển từ điển của mình nằm yên vị trên mặt đất với một tờ giấy được đính kèm. Tờ giấy ghi anh không được chào đón ở đây. Có vẻ như ai đó, hoặc chính xác là thứ gì đó ở đây không muốn anh có mặt lâu hơn nữa. Có lẽ nó cũng đã lấy mất các ngọn nến để anh không có gì thắp vào buổi đêm và nhanh chóng rời đi. Alex liền nghĩ đến hệ thống điện. Nếu sửa được thì anh sẽ có ánh sáng vào buổi tối và tiếp tục trụ lại được. Anh liền quay ra căn phòng đối diện chỗ ngủ. Nó đã được mở nhưng vẫn còn những tấm ván niêm phong. Mấy tấm ván thì không làm khó được Alex. Anh dễ dàng gỡ chúng ra để khai thông lối vào phòng. Đây có vẻ là một phòng học vì bàn ghế tuy bị xô đổ ngổn ngang nhưng vẫn giữ lối bố trí rất đặc trưng. Trên đầu tường là một tấm bảng đen cùng các khẩu hiệu cổ động bằng tiếng Nga. Cái xác bị phân hủy ở giữa phòng mà anh thấy hôm trước có vẻ thuộc về một con vật khá to lớn, nhưng không thể nhận dạng được. Xung quanh cái xác là dấu máu bị bôi ra bởi nhiều thứ, có cả vết chân mèo và dấu bàn tay in trên mặt bàn gần đó. Trên ghế là một tờ báo cũ giới thiệu vị giám đốc trại hè Maria Anatolievna với thâm niên 6 năm công tác tại trại trẻ mồ côi từ năm 1944 đến năm 1950. Chính vì vậy, người ta kỳ vọng vào cách quản lý của bà với tính kỷ luật cao sẽ được đặt lên hàng đầu. Xung quanh phòng học cũng có nhiều tranh dán tường cổ động sự kỷ luật cho học sinh. Phía cuối lớp học là một hộp đồ cũ, bên trong có vài bóng đèn và một cầu chì còn nguyên vẹn. Alex liền lấy cao hộp và mang ra chỗ ngủ của mình để tiện sử dụng. Anh gắn cầu chì vào bán điện tổng, sau đó vào lớp học bật cầu giao đèn. Cả căn nhà sáng lên, dù những bóng điện đã có tuổi đời 50 năm vẫn chạy tốt. Riêng khu phòng ngủ có vẻ đèn đã bị hỏng nên không có ánh đèn mà chỉ có ánh nắng. Đêm thứ hai. Khi Alex giật mình thức dậy xem đồng hồ thì nhận thấy nó chạy đến 3 giờ 7 phút sáng rồi dừng hẳn. Mặc dù không tin vào chuyện tâm linh, nhưng Alex cũng biết đây là thời điểm rất đặc biệt. Theo quan niệm dân gian của người Nga thì đó là lúc địa ngục mở cửa, các linh hồn sẽ hoạt động mạnh và nhiều chuyện kỳ dị sẽ xảy ra vào giờ này. Alex đứng dậy, cầm lấy camera và tiếp tục công việc của mình. Nhà vệ sinh có vẻ không có gì đặc biệt. Alex liền đi sang phía hành lang.
Ánh đèn điện đã thắp sáng khá rõ phần hành lang nên có vẻ cũng không đáng sợ lắm. Tuy nhiên, cửa dẫn vào phòng học lại bị mắc kẹt, như ai đó chặn lại không cho anh mở. Bất ngờ, ở cửa đối diện có tiếng gõ rõ to khiến Alex giật mình. Anh liền mở cửa phòng ngủ và tiến vào. Căn phòng không có đèn nên tối om, và chiếc radio trong góc không rõ đã tự bật lên từ khi nào. Alex liền tắt nó, rồi quay trở ra ngoài. Anh nghe tiếng ai đó đang chạy và cửa mở ở phía ngoài. Khi đến ngưỡng cửa thì một bóng trắng nhỏ chạy vọt qua mặt anh. Cảm thấy lạnh gáy. Alex bước ra ngoài hành lang và phát hiện có thứ gì đó trôi bồng bềnh trong bếp. Khi anh đến đủ gần thì phát hiện đó là một phụ nữ đang nổi trên không trung như đang bay. Khi bước thêm vài bước thì người này biến mất. Alex quay lại phòng học, thử mở cửa thì lần này nó đã mở, nhưng có ai đó vừa kéo cái xác ở giữa phòng ngang qua mặt anh. Dấu vết để lại cho thấy nó bị kéo vào ống thông hơi ở chân tường. Cuối phòng học có một chiếc hộp gỗ ai đó đặt lên bệ cửa sổ. Alex nhớ rất rõ, buổi sáng anh đi qua không hề thấy chiếc hộp này. Alex cảm thấy tò mò muốn biết chiếc hộp bí ẩn này chứa gì bên trong. Khi vừa bước ra khỏi lớp học thì bóng đèn trên cửa bỗng dưng bị nổ và vỡ tan tành. Alex đành quay trở ra chỗ ngủ của mình để lấy bóng đèn mới vào thay lại. Căn phòng ngủ lúc này đã bị khóa, còn phòng vệ sinh lại có tiếng nước chảy. Alex quay vào nhà vệ sinh thì nhận ra có một chiếc hộp nhỏ ai đó bỏ lại trên bồn cầu. Khi cầm nó lên thì từ trên trần có một dòng chất lỏng đen kịt nhỏ xuống tay. Ngước nhìn lên anh thấy một bóng ma tóc dài đu trên góc tường. Nó lao vào anh rồi biến mất. Chiếc hộp cũng biến mất ngay sau đó. Alex bước ra phòng ngoài thì bất ngờ đèn ở phòng này cũng vụt tắt. Từ trong bóng tối, một người nhỏ thó lao ra khiến anh chết sững. Phòng ngủ sau một hồi đóng kín đã tự động bật mở cửa. Alex men theo cửa đi vào thì thấy lờ mờ trong bóng tối một người trần như nhộng đứng nhìn anh với một ánh mắt cực kỳ kinh dị và nụ cười nham nhở, đầy tà ác. Khi anh bước vào thêm vài bước thì nó cũng biến mất. Trên chiếc bàn phía sau bóng ma đó là chiếc chìa khóa kèm theo một tờ báo. Bài báo viết rằng vào năm 1950 đã có một vụ bê bối diễn ra tại trại trẻ mồ côi trong vùng. Một nhân viên đã tố cáo những hành động vi phạm lên cấp trên khiến nơi này bị đóng cửa. Alex sử dụng chiếc chìa khóa để mở chiếc hộp gỗ trong phòng học. Chìa khóa vừa khớp và chiếc hộp mở ra để lộ một quyển sổ bên trong. Đây chính là nhật ký của bà Maria Anatolievna, giám đốc của trại hè. Bà viết quyển nhật ký này từ ngày bắt đầu mở cửa trại hè, một công trình mà bà phải đầu tư công sức suốt 3 năm. Quyển nhật ký đã đưa Alex trở lại một ngày đặc biệt đối với Maria. Khi đó, cơn bão vừa qua đã khiến cả khu trại hè mất điện. Bọn trẻ cùng các nhân viên đã đi nghỉ ngơi ở phòng ngủ phía đối diện, chỉ còn giám đốc Maria ở lại trong phòng học. Bà đi một vòng kiểm tra các thứ và phát hiện ai đó đã giấu chìa khóa kết sắt của mình. Trong một ngăn phòng học, bà tìm thấy mảnh giấy với lời nhắn của ai đó gửi cho cô học sinh Anna. Nội dung nói người này đã phát hiện một âm mưu khủng khiếp tại trại hè này mà chủ mưu không ai khác là bà giám đốc. Người này bảo Anna hãy báo với tất cả học sinh trong khi cậu ta giấu chìa khóa kết sắt của bà ta vào tủ đồ. Maria liền đi theo manh mối và tìm thấy chìa khóa két của mình giấu trong một hộp nhạc. Mở được két sắt, bà ta liền kiểm tra các thứ cất trong này. Chúng bao gồm một mặt nạ phòng độc bị ai đó giấu đi vài bộ phận khiến nó không thể hoạt động, một bình khí gây mê cũng không cánh mà bay. Bên trong chỉ còn lại một bình khí gây mê dự phòng và tập tài liệu bí mật. Tập tài liệu đề cập đến việc Maria âm thầm làm việc với bác sĩ Alexei Sergeyevich từ thời còn làm y tá ở trại trẻ mồ côi. Theo đó, con trai của bà Maria là Ivan bị mắc bệnh tim bẩm sinh. Cậu ta sẽ sớm qua đời nếu không có trái tim khác để thay thế. Còn tay bác sĩ là người duy nhất có thể phẫu thuật thay tim cho Ivan. Sau nhiều lần lựa chọn, Maria đã nhắm đến cậu học sinh ngoan hiền Yakov vì vẻ ngoài của Yakov khiến bà ta nhớ đến con trai của mình. Để cứu con, bà đã lên kế hoạch sắp đặt cho cái chết của Yakov trông giống một vụ tai nạn, sau đó sẽ cướp lấy quả tim ghép cho Ivan. Để trả ơn cho sự giúp đỡ và kín miệng của bác sĩ Alexei Sergeyevich, Maria đã lập kế hoạch gây mê những đứa trẻ đang vui chơi tại trại hè để hắn có thể lén cắt trộm thận của chúng đem đi bán. Hôm nay chính là ngày hành động. Maria liền lấy bình khí gây mê ra và nối ống vào cửa phòng ngủ, sau đó mở van xả. Trong khi chờ đợi khí gây mê có tác dụng thì chuông báo động của quân đội vang lên. Maria nhận ra bình khí gây mê thứ hai lại đang được xả trong phòng học mà mình đang đứng, và một người đàn ông mặc đồ bảo hộ mang mặt nạ phòng độc bước vào phòng. Cảm thấy mệt mỏi, Alex
dừng đọc tập tài liệu ở đoạn này thì phát hiện trời cũng đã sáng. Cửa phòng ngủ lại bị đóng chặt, cứ như thể ai đó chèn nó từ bên trong. Có một mảnh giấy kẹp khe cửa với thông điệp: vì sao hắn đã cảnh báo rồi mà sao anh ta vẫn không chịu nghe? Hãy mau chóng rời khỏi nơi đây. Alex liền nảy ra ý nghĩ trò chuyện với kẻ bí ẩn này bằng cách viết lên giấy. Anh xé những trang còn trống trong cuốn nhật ký của Maria và bắt đầu viết. Qua những câu chữ được trao đổi, sự thật kinh hoàng năm xưa bắt đầu được vén lên. Người nấp sau cánh cửa chính là Jacob. Cậu ta phát hiện ra âm mưu khủng khiếp của Maria nên trốn đi. Nhưng vào buổi sáng của ngày hôm sau, khi quay về theo dõi tình hình thì thấy mọi người đều đã biến mất. Ngoài ra, những phụ huynh học sinh khác khi phát hiện con cái mình mất tích đã buộc tội cho Jacob gây ra thảm án. Cảm thấy quá sợ hãi nên cậu quyết định bỏ trốn luôn trong khu nhà này mà không dám ra ngoài. Còn lý do vì sao Jacob lẫn trốn lâu như vậy mà không bị ai phát hiện thì công lao thuộc về hồn ma của các nạn nhân xấu số. Chúng đã hù dọa bất cứ ai muốn bước vào khu nhà này. Từ thời điểm đó đến hiện tại, Jacob đã sống sót và lẫn trốn trong hệ thống thông hơi của tòa nhà này. Cậu cũng không biết chuyện gì đã xảy ra, nhưng manh mối có vẻ đến từ người đàn ông đã gặp Maria và bản kế hoạch đen tối của họ. Người này từng làm bác sĩ tại trại trẻ mồ côi mà sau này được cải hoán thành bệnh viện. Bệnh viện đó hiện đã bỏ hoang và nằm ở gần khu vực này. Sau một hồi trao đổi, Jacob im lặng và có vẻ không muốn tiếp tục trò chuyện nữa. Alex thấy vậy, liền quyết tâm đến bệnh viện để làm rõ chuyện này. Anh bỏ dở cuộc săn ma ban đầu, gỡ hết ván niêm phong mà mình đã đóng vào cửa chính của khu nhà, rồi từ đó mang ba lô cùng các dụng cụ cần thiết tìm đến bệnh viện bỏ hoang. Sau khi băng rừng tìm đến được bệnh viện thì trời cũng đã tối. Như vậy, anh sẽ trải qua đêm thứ 3, cũng là đêm cuối cùng tại một nơi xa lạ, không phải trong căn nhà kia mà ở bệnh viện. Đêm cuối cùng. Khu vực bệnh viện đã bỏ hoang nhiều năm và có nhiều căn phòng bị khóa bằng dây xích chắc chắn. Alex bèn dùng chiếc máy mài của mình mang theo trong ba lô để dùng thay cho máy cắt. Sau nhiều lần cắt xích thành công thì chiếc máy mài đã hết pin. May sao anh nhặt được một chiếc kìm sắt nên vẫn tiếp tục mở được các căn phòng bị khóa. Nghi vấn của Alex đã được khẳng định khi trong bệnh viện bỏ hoang này cũng có dấu hiệu ma ám. Nhiều bóng ma nhảy sổ ra hoặc thoát ẩn thoát hiện hù dọa anh. Đặc biệt là bóng ma một phụ nữ có vẻ giống Maria. Lối ra đã biến mất, những căn phòng cũng biến hóa liên tục. Các thế lực ở đây có vẻ như muốn nhốt anh lại mãi mãi. Trong lúc tìm đường thoát, anh phát hiện những tài liệu cho biết bác sĩ Alexei Sergeyevich bị phát hiện lén kê thuốc sai do đám trẻ mồ côi khiến chúng bị bệnh, rồi tìm cớ mổ lấy thận bán cho chợ đen. Sau khi sự việc bại lộ, quân đội đã đóng cửa trại trẻ mồ côi và vị bác sĩ phải ngồi tù 6 năm. Từ ghi chép của một nhân viên trực đêm, Alex biết được có một bóng ma phụ nữ bước ra từ chiếc tủ gỗ có treo một mảnh bùa kết bằng lông chim và chỉ, đang thành mạng lưới giống như Dreamcatcher. Anh tìm đến đúng chiếc tủ này và đẩy nó ra để lộ một cánh cửa bí mật. Bên trong là một căn phòng nhỏ, có xác của một người phụ nữ treo cổ, còn trên sàn là nhiều bộ xương có vẻ là của trẻ em. Trong phòng có chiếc kết sắt chứa một số tài liệu, trong đó có tài liệu viết bác sĩ Alexei Sergeyevich sau khi vụ án xảy ra đã phủ nhận mình làm việc chung với Maria. Hắn ta khai Maria đã đề nghị tiếp tục trộm nội tạng của những đứa trẻ đem bán, nhưng Alexei từ chối và nói không muốn thực hiện hành vi tàn ác này nữa. Hắn còn cho rằng Maria đã bị tâm thần hoang tưởng vì con trai cô đã chết từ năm 1950. Trong kết sắt, Alex cũng thấy giấy chứng tử của Ivan ghi năm mất là năm 1950. Lúc này căn phòng bỗng dưng biến đổi, cái xác của Maria biến mất, cửa ra cũng biến thành bức tường. Trên bàn có một mảnh giấy do Maria ghi lại thể hiện nỗi uất hận của mình. Bà ta thề sẽ bám theo bất kỳ kẻ nào mở cửa vào căn phòng này và sẽ tìm cách trở lại để trả thù những ai đã làm hại mình. Đọc xong những lời hăm dọa của Maria, Alex nhìn thấy chiếc sọ đặt trên bàn gần đó có cắm một con dao nên nhanh tay rút ra làm vũ khí tự vệ. Kỳ lạ thay, khi anh cầm con dao lên thì mọi thứ trở về bình thường. Thấy vậy, Alex liền mang theo con dao và chạy khỏi bệnh viện, trong khi ngoài trời ánh rạng đông cũng vừa ló dạng. Sau đó, Alex đã tập hợp và mang tất cả bằng chứng liên hệ với các nhà chức trách để làm rõ vụ việc. Thời gian trôi nhanh, 3 tuần sau, Alex quay lại trại trẻ tìm Jacob. Anh ghi lại lời nhắn trên mảnh giấy rằng mình đã giải oan cho cậu, đồng thời giữ bí mật không cho ai biết Jacob đang trốn trong khu nhà. Giờ đã đến lúc Alex phải tiếp tục hành trình săn ma của mình. Mục tiêu là căn nhà được đồn rằng có một phù thủy từng cư ngụ.
Vài ngày sau, Alex rơi vào tình trạng cực kỳ nguy hiểm. Anh nhận ra thứ gì đó đã bám theo mình từ bệnh viện bỏ hoang đó. Nó nhốt anh trong căn nhà trong khi pin camera đã cạn. Trước khi mọi thứ chìm vào bóng tối, Alex thấy một lá bùa giống hệt lá bùa treo trên tủ ở bệnh viện. Gần đó có một bà cụ vẫy tay với anh. Bà ta chính là Maria. Lý giải câu chuyện của trại hè Yunus. Câu chuyện diễn ra tại trại hè có thể tóm tắt như sau. Năm 1944, quân đội thành lập trại trẻ mồ côi để chăm sóc cho những đứa trẻ mất người thân trong chiến tranh thế giới lần thứ hai. Đến năm 1950, vụ bác sĩ Alexei mổ trộm thận của những đứa trẻ bị tố cáo với một nhân viên dẫn đến kết quả hắn phải đi tù 6 năm. Y tá Maria cũng bị thôi việc và cấm hành nghề y do có liên đới. Không ai biết Maria đã giúp đỡ vị bác sĩ, đổi lại việc ông ta hứa sẽ mổ tim cho Ivan. Việc bị lộ khiến không còn ai mổ cho Ivan và cậu bé qua đời. Maria bị cú sốc mất con nên mắc chứng tâm thần phân liệt. Bà ta cứ hoang tưởng rằng Ivan vẫn còn sống và cần phải mổ tim. Bà bỏ nhiều năm xây dựng trại hè Yunus rồi bắt liên lạc lại với bác sĩ Alexei khi ông ra tù. Vị bác sĩ nhận ra Maria đang bị hoang tưởng nên lợi dụng bà để tiếp tục công việc lấy cắp nội tạng của những đứa trẻ. Trước ngày hành động, họ bất cẩn để Yakov nghe trộm kế hoạch và cậu bé bỏ trốn không dám quay về trại hè. Alexei lén trộm một bình khí gây mê trong két của Maria. Chờ đến khi bà ta thực hiện kế hoạch thì ông ta cũng xả luôn bình khí còn lại gây mê luôn cả Maria. Gã bác sĩ mang tất cả những đứa trẻ đang hôn mê trong trại về giấu trong bệnh viện bỏ hoang rồi mổ lấy thận. Xong việc, hắn bước xác chúng vào căn phòng bí mật. Maria cũng bị nhốt tại đây cùng với chiếc két sắt của mình, trong khi Alexei dễ dàng qua mặt cảnh sát bằng cách khai mình không liên quan gì đến vụ trẻ con mất tích. Maria vẫn ngồi thẫn thờ giữa đống xác của những đứa trẻ, nhưng mãi cho đến khi phát điên và treo cổ tự sát, bà vẫn không thừa nhận đó là sai lầm của mình. Maria biện minh rằng bà ta làm tất cả chỉ vì muốn cứu con mình. Ôm mối hận lớn lao đó, Maria chết đi trong căn phòng tối và nguyền rủa bất cứ kẻ nào vô tình mở cửa bước vào căn phòng này. Có lẽ linh hồn bà ta đã trú ngụ trong con dao cắm trên chiếc sọ và Alex cũng không biết mình vừa giải phóng cho một ác linh khi muốn tìm vũ khí tự vệ. Đến khi anh ta mang con dao đến căn nhà của tay phù thủy kia, chiếc bùa treo trên cửa đã giải phóng linh hồn Maria ra một lần nữa và nạn nhân lần này không ai khác chính là Alex. Những bí ẩn chưa có lời giải. Có một số chi tiết chưa được lý giải rõ khiến chúng trở thành những bí ẩn thú vị trong cốt truyện Summer of 58. Hồn ma cô gái trong nhà vệ sinh có vẻ chính là cô gái sợ nước được kể trong mảnh giấy. Cô ta xuất hiện theo tiếng nước chảy, nhỏ chất lỏng màu đen xuống Alex giống như một con ma chết đuối. Vị trí cô ta xuất hiện ngay sát cái tủ chứa tờ giấy kể câu chuyện của cô ta. Yakov có lẽ đã chết từ lâu và trở thành một hồn ma. Theo mốc thời gian thì đã 50 năm trôi qua kể từ khi biến cố diễn ra. Chính vì vậy nếu còn sống thì Yakov cũng phải 60 tuổi rồi. Với cuộc sống chui rút trong bóng tối và thiếu thốn mọi thứ, khó có thể để một người sống đến tuổi này. Mặt khác, chúng ta vẫn chưa từng gặp mặt trực tiếp cậu ta. Cuối cùng, sau khi đã phá án, minh oan cho Yakov, tại sao Alex không đưa cậu ta ra ngoài mà phải giấu thông tin để không ai đến làm phiền? Có thể Alex cũng nhận ra Yakov chỉ là một linh hồn, nhưng bản thân cậu nhóc lại không nhận thức được mình đã chết. Chính vì vậy anh ta đã để Yakov ở lại cái nơi mà cậu bị mắc kẹt cả cuộc đời. Alexei giết chết Maria chứ không phải bà ta tự tử. Maria bị Alexei nhốt trong căn phòng tối nên việc bà ta tự thắt được dây và treo cổ là điều khá khó xảy ra. Lý do đơn giản là hắn không dạy gì cởi trói để bà ta tự do tay chân. Vì nếu làm vậy bà ta có thể sẽ tìm ra cách thoát và gây chuyện. Nếu bạn nhìn kỹ thì sẽ thấy chân của cái xác vẫn còn dây trói. Một người bị trói chặt hai chân làm sao có thể tự treo mình lên trần nhà. Nên kịch bản Alexei treo cổ Maria lên rồi làm cho giống tự tử là điều rất có thể xảy ra. Vừa rồi chúng ta đã cùng theo chân anh chàng blogger chuyên thực hiện các thử thách 24, 48, thậm chí là 72 giờ tại nhà ma với tựa game Summer of 58. Rõ ràng qua tất cả sự việc được phơi bày, cả một đại trọng án đã được khui ra một lần nữa. Nhưng lần này gần như mọi góc khuất tưởng chừng đã chìm sâu. Cuối cùng cũng được làm rõ hơn với góc nhìn tâm linh không thể đùa giỡn. Chừng này internet cho ngày hôm nay là đủ rồi. Anh em nói gì? Chưa à? Vậy thì Mọt sẽ tiếp tục đem đến những câu chuyện không kém phần rùng rợn lôi cuốn khác vào lúc 12 giờ trưa thứ 3, năm, 7 Chủ nhật hàng tuần để chiều lòng tất cả các bạn nha. Xin chân thành cảm ơn mọi người đã ủng hộ Mọt Game qua từng sản phẩm nha. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.